Hello, xin chào các bạn đã quay trở lại với kênh YouTube Review 5 phút. Trong những tập gần đây của Đấu Phá Thương Khung, Tiêu Viêm rốt cuộc đã nhìn thấy được Tam Thiên Diễm Viêm Hỏa mục tiêu của mình. Tuy nhiên, hành trình lấy được nó cũng không dễ chút nào. Trước tiên, Tiêu Viêm cần phải vượt qua phần thi khảo thí với ngũ đại gia tộc trước đã. Và tất nhiên trong cuộc chiến này, với cảnh giới linh hồn vượt trội, Tiêu Viêm rất nhanh đã đánh bại từng người một và đứng đầu 2 vòng thi đầu tiên. Đến vòng thi thứ 3, anh ấy phải đối mặt với Tào Dĩnh, một nữ luyện dược sư trình độ ít nhất cũng là thất phẩm đỉnh phong và có thể là bát phẩm. Nữ nhân này khá kiêu ngạo, cô ta nói với Tiêu Viêm chỉ cần anh ấy có thể chịu nổi 3 đòn công kích linh hồn, vậy thì anh ấy sẽ chiến thắng. Và tất nhiên, Tiêu Viêm không thể từ chối kèo thơm này được, cũng bởi vậy vừa bắt đầu, cuộc chiến với nữ nhân này là khá gay cấn. Điều làm Tiêu Viêm bất ngờ nhất chính là Tào Dĩnh lại có thể sử dụng được hồn kỹ, đây là lần đầu tiên anh ấy thấy có người sử dụng. Tuy nhiên, Tiêu Viêm rất nhanh đã khám phá ra huyền cơ ở trong đó, rồi tự mình thi triển ra hồn thủ ấn cùng Tào Dĩnh ngạnh kháng. Để rồi cuối cùng, trong một đòn kết liễu đánh ra, Tiêu Viêm cùng Tào Dĩnh bất phân thắng bại. Mặc dù vậy, Tiêu Viêm vẫn giành chiến thắng trong cuộc đổ ước. Nhờ vậy mà Diệp Gia đã giữ được một vị trí trong trưởng lão hội của Đan Tháp. Tuy nhiên tiếp theo, trong khi Tiêu Viêm đang tu luyện hồn thủ ấn thì đột nhiên một vị khách không mời đã tới, người đó chính là người của hồn điện, hắn ta đến để đoạt lấy phần quyết từ trong tay Tiêu Viêm. Thế nhưng, Tiêu Viêm lại rất ngoan cố, bởi vậy mà một cuộc chiến giữa hai người đã liền diễn ra. Trong cuộc chiến đó, đứng trước Đại Đấu Tôn ước chừng tứ tinh, Tiêu Viêm quả nhiên vẫn không phải là đối thủ của hắn. Mặc dù vậy, Tiêu Viêm vẫn chiến đấu với đối thủ một sống một còn, để rồi cuối cùng khi đã hết đường lui, Tiêu Viêm quyết định dung hợp 4 loại hỏa diễm tạo ra hủy diệt hỏa liên kết liễu đối thủ. Đối diện với hủy diệt hỏa liên sức mạnh ghê người kia, người của hồn điện cũng phải xanh sẩm mặt mày, hắn ta cũng phải mau chóng thi triển ra một đòn toàn lực, cầm thanh hải diễm kích phóng về phía Tiêu Viêm và đóa hủy diệt hỏa liên trong tay anh ấy. Thế nhưng, cũng đúng vào lúc hai đòn công kích như phá hủy thiên địa va chạm, thì Huyền Không Tử, một trong 3 đại cự đầu của Đan Tháp xuất hiện. Ngay sau đó, chỉ dùng ra chân thân, ông đã phá tan hai đòn công kích của Tiêu Viêm và Mộ Cốt lão nhân khiến trận chiến bị phá vỡ. Gặp phải cường giả của Đan Tháp, tên giao hỏa của hồn điện cũng lập tức chuồn đi, còn Tiêu Viêm, anh ấy cũng an toàn. Sau đó, Tiêu Viêm liền lôi Hàn Phong ra tra khảo thì mới biết, người vừa tới chính là Mộ Cốt lão nhân, kẻ khiến Dược lão chỉ còn tàn hồn. Và sở dĩ Mộ Cốt lão nhân biết được Tiêu Viêm tới Đan Thành cũng chính do đám người Thiên Minh Tông đã chỉ điểm. Biết được chuyện này, Tiêu Viêm tức giận liền đòi tới Thiên Minh Tông san bằng tất cả. Thế nhưng, nhờ có sự khuyên can tới từ những vị tiền bối, Tiêu Viêm mới suy nghĩ lại. Cứ thế ngày hôm sau, Tiêu Viêm dưới sự dẫn đường của một vị trưởng lão, anh ấy đã tới gặp Huyền Không Tử, một trong 3 vị đại cự đầu của Đan Tháp. Vừa gặp, Huyền Không Tử liền hỏi Tiêu Viêm những chuyện liên quan tới Dược lão, và tất nhiên, Tiêu Viêm cũng không giấu chuyện Dược lão bị bắt. Nghe vậy, Huyền Không Tử liền nói, nếu sau này giải cứu Dược lão, ông cùng Đan Tháp sẽ trợ giúp một ít sức lực để chống lại hồn điện. Cuối cùng, ông tặng Tiêu Viêm quyển công pháp tu luyện hồn kỹ, coi như là quà gặp mặt. Xong xuôi, ông mới gọi đám thiên tài trẻ tuổi của Đan Tháp tới. Sau đó, ông dặn dò mọi người một chút rồi mới để tất cả rời đi. Không lâu sau, đan hội rốt cuộc cũng bắt đầu dưới bầu không khí náo nhiệt. Rất nhanh, khi hiệu lệnh của Huyền Không Tử vừa dứt, tất cả liền lao vào bên trong một làn khí vụ chứa đầy ảo ảnh. Tại đây, trước hư ảnh Dược lão xuất hiện, suýt chút nữa Tiêu Viêm đã mắc sai lầm. Rất may, anh ấy cũng kịp thời tỉnh táo và ngộ ra điều thần bí trong ảo cảnh. Sau đó, dù có ảo cảnh nào xuất hiện, Tiêu Viêm cũng nhanh chóng vượt qua và cuối cùng đã thành công tới được lối vào của đan giới, một loại không gian do cường giả đấu thánh của Đan Tháp tạo ra. Tới đây, Tiêu Viêm gặp lại không ít người quen, nhất là cái tên thần nhàn của Thiên Minh Tông, kẻ mà Tiêu Viêm rất ghét. Tuy nhiên, sau một màn võ mồm cùng hắn ta thì lối vào đan giới cũng mở ra. Rất nhanh, Tiêu Viêm đã liền đi vào bên trong. Vừa vào, Tiêu Viêm đã gặp vận may khi thấy một đám luyện dược sư đang cùng một con mãng xà chiến đấu. Sau khi con mãng xà kia bỏ mạng, ở dưới nơi ở của nó liền hiện ra một gốc địa hoàng tinh ngàn năm. Thấy vậy, một tên liền đi tới và lấy nó. Thế nhưng, chỉ nhẹ nhàng dùng hấp lực, Tiêu Viêm đã đoạt được gốc dược liệu quý hiếm ấy trước sự ngỡ ngàng của đám người kia. Mặc dù vậy, ở đấu khí đại lục này, người ta nói chuyện bằng thực lực, chính vì thế, đám người kia cũng không thể làm gì Tiêu Viêm. Còn Tiêu Viêm chẳng những lấy được địa hoàng tinh, sau khi tìm dưới gốc địa hoàng tinh này, anh ấy còn lấy thêm được địa tâm ngọc mẫu, quả là vận may khó gặp. Càng kinh khủng hơn, bên trong địa tâm ngọc mẫu trải qua nhiều năm, nó đã sinh ra địa tâm hồn tủy quá mức chân quý. Chính bởi thế, vừa khi Tiêu Viêm lấy được, phía sau anh ấy đã có một tên lão giả đi tới đòi chia phần. Đáng tiếc, lão già đầu nhưng chưa đủ tuổi. Rất nhanh, khi cuộc chiến diễn ra, lão ta đã bị Tiêu Viêm tẩn cho một trận. Đến khi lão ta muốn chạy cũng không kịp nữa, cuối cùng chỉ có thể rời cuộc chơi mà thôi. Còn Tiêu Viêm giải quyết xong tên này, anh ấy cũng nhanh chóng đi tới Vạn Dược Sơn Mạch. Tại đây, anh ấy đã gặp lại kẻ mình ghét nhất, đó là thần nhàn. Chỉ sau vài lời võng mồm, trận chiến đã bắt đầu. Đối diện với 3 tên người của Thiên Minh Tông, Tiêu Viêm chẳng thèm để ý mà liệt tẩn cho thần nhàn một trận. Thế nhưng, trận chiến đang gay cấn thì phải tạm dừng trong ít phút. Tuy vậy đến cuối cùng, thần nhàn vẫn bị Tiêu Viêm chấm dứt kinh mạch dẫn đến tàn phế.
và liệu rằng tiếp theo Tiêu Viêm sẽ còn gặp phải khó khăn gì nữa. Theo dõi kênh YouTube Review 5 phút để biết thêm chi tiết các bạn nhé. Xin chào và hẹn gặp lại!